Những người mà vẽ được ra tranh thì phải là những người phải khoa học. Khi tôi làm công tác quản lý thì tôi thấy nó không tốt. Bởi vì mình có nghề mà mình lại không được làm nghề. Vâng. Cả làng không ai làm cả. Vâng. Thế mình là người hướng đến. Thế là một cái gia đình nhà cái ông kia có 26 cái bản khác. Mà như thế là lúc đó ông mua có 300 đồng. 300 đồng tiền bây giờ. Nhưng mà như thế là mất gần 1 tháng lương hưu của ông rồi. 300 đồng. Mà đây là những cái bản mà ý là ở bên đồng hồ của mình là chứ không có giữ đúng không? Không có giữ, Vâng. không có. Ông phóng mà nó cũng được nguyên bản mà ông khắc được như này luôn khắc như này luôn. Đấy. Chữ đây này. Đấy. Cũng giỏi nhỉ. Bé như thế này mình làm. Đấy á. Nó tại vì cho thấy nó bé xíu. Này này, nó bé xíu xíu luôn á. Có thể bạn đã nghe nhiều về tranh đồng hồ rồi, nhưng liệu bạn có biết rõ dòng tranh này đặc biệt ra sao và ai đang gìn giữ nghề thủ công truyền thống ấy? Chúng ta sẽ cùng đi tìm câu trả lời ngay bây giờ. Nhưng video này không chỉ nói về tranh đồng hồ, mà mình còn muốn bạn gặp một con người đặc biệt, người đã sống một cuộc đời đầy ý nghĩa cùng dòng tranh này. Tin rằng nó sẽ hé lộ nhiều điều thú vị mà bạn chưa từng được nghe ở đâu. Và đây là nơi mà câu chuyện của chúng ta bắt đầu. Chỉ nằm cách Hà Nội khoảng 35 km, tức là hơn 1 giờ di chuyển, Trung tâm Giao lưu Văn hóa Tranh dân gian Đông Hồ được thành lập bởi nghệ nhân ưu tú Nguyễn Đăng Chế, là người đã góp công rất lớn trong việc bảo tồn dòng tranh này. Gia đình cụ Nguyễn Đăng Chế đến nay là 21 đời nghệ nhân làm tranh rồi, và cũng là một trong 2 gia đình còn lại hiện vẫn đang tiếp tục phát triển nghề tranh Đông Hồ. Mọi người không nghe nhầm đâu, tuy nói là làng tranh Đông Hồ nhưng trên thực tế trong làng hiện chỉ còn 2 dòng họ tiếp tục theo nghề thôi. Một là dòng họ Nguyễn Đăng với nghệ nhân Nguyễn Đăng Chế, và 2 là dòng họ Nguyễn Hữu với nghệ nhân Nguyễn Hữu Sam. Đầu năm nay thì ngay ở trong khuôn viên của Trung tâm Giao lưu Văn hóa này mở thêm một hạng mục mới, đó là nhà trưng bày di sản văn hóa nghề làm tranh Đông Hồ, chính là ngôi nhà đằng sau lưng mình đây. Ở trong ngôi nhà này thì đang trưng bày hơn 1.000 tài liệu hiện vật với các nội dung liên quan đến lịch sử phát triển của dòng tranh Đông Hồ, và hiện là bảo tàng tranh dân gian tư nhân duy nhất tại Việt Nam. Để nói về lịch sử phát triển thì dòng tranh này ra đời vào khoảng thế kỷ 16 tại làng Đông Hồ, xã Song Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh. Trước năm 1945 có thể là gọi là thời kỳ cực thịnh của tranh Đông Hồ, khi mà làng Đông Hồ thì lúc đó là có 2 nghề chính là nghề vẽ tranh bán Tết và nghề làm vàng mã. Và thường ấy là từ tháng Giêng cho đến rằm tháng 7 âm lịch thì người dân sẽ làm vàng mã, và từ tháng 8 đến tháng 12 âm lịch thì sẽ làm tranh bán Tết. Do đó thì tranh Đông Hồ còn được gọi là tranh Tết hay là tranh Xuân. Mỗi tháng 12 âm lịch thì sẽ có 6 phiên chợ bán tranh, và người dân từ khắp nơi miền xuôi ngược sẽ đến mua tranh, tạo nên khung cảnh hết sức nhộn nhịp. Trước năm 1945 ấy, thì cái làng Đông Hồ có tới đến 17 dòng họ. Mà dòng họ nào, gia đình nào người ta cũng làm tranh. Thế là cái cách làm tranh của cái làng Đông Hồ mà 17 dòng họ đấy thì nó như thế này. Tức là mỗi gia đình chỉ làm 1-2 đề tài thôi, chứ không có bây giờ có nhiều cái đề tài như tất cả các cái đề tài của Đông Hồ mà bây giờ nó nằm ở đây. Cái đến cái ngày mùng 1 tháng Chạp là họ mang gia đình họ bán. Trước cái ngày phiên chợ đầu tiên là ngày mùng 1 đấy, thì bao giờ cái ngày 30 tháng 11 là các phường, ngày xưa nó gọi là phường, cứ mỗi một huyện, mỗi một xã thì thường thường người ta rủ nhau, người ta về cái làng Đông Hồ người ta mua tranh, khoảng độ 15-20 người, mà vắng thì là 5-10 người. Thế thì bao giờ người ta cũng về trước một ngày. Là ngày xưa gia đình nhà tôi có 3 cái nhà danh thôi. Một cái nhà để ở, một cái nhà để sản xuất, và một cái nhà khách người ta về thì mời người ta ở tạm đấy. Đấy là đặc biệt như thế. Cháu đọc thì cháu có được biết là ý là những cái người đến phường, người phường đến mà người ta mua tranh người ta hay đến trước một ngày đúng không ạ? Đúng. Đấy họ đến như thế. Người ta ở nhà nào thì người ta mua ở nhà nó. Còn thiếu đâu thì họ đến ngày phiên ra chợ họ mua, họ chọn. Cái làng Đông Hồ ngày xưa đó thì không dùng tiền mấy đâu. Người ta dùng bằng hàng hóa đó. Thí dụ như là người ta ở Hải Phòng, người ta mang cá lên. Ở Thái Bình người ta mang chiếu lên, Nam Định người ta mang vải lên.
Thí dụ như thế. Tức là họ Thế đổi các sản vật tỉnh để họ tranh. ma hàng lên. Ngày xưa đó là tôi biết là cái làng đồng hồ này nó ở giáp bên bờ sông Đuống cơ. Thế và thường thường mua xong rồi thì cái đường giao thông cũng có, làm gì có ô tô như bây giờ đâu. Người ta đóng thuyền đi cái đò dọc này. Nếu xuôi Hải Phòng thì người ta đi trở xuống, nếu ngược trở về Hà Nội thì họ đi ngược cái lên. Đấy là cái đặc biệt của đồng hồ, nó có cái như thế. Cho đến khoảng những năm 1945, khi mà kháng chiến chống Pháp chính thức nổ ra, thực dân Pháp lúc này chiếm đóng đất Kinh Bắc, người dân đi tản cư, có những bản khắc gỗ quý giá chưa kịp cất giữ thì đã bị quân Pháp tiêu hủy và đem ra làm củi đun. Nghề làm tranh đồng hồ lúc này bị ảnh hưởng hết sức nặng nề và bắt đầu bước vào giai đoạn suy thoái. Sau khi hòa bình tạm lập lại ở miền Bắc thì có một giai đoạn tranh đồng hồ đã phục hồi. Tuy nhiên là không còn hưng thịnh như xưa, một phần là do là thú chơi tranh của người dân cũng đã thay đổi. Người dân lúc này thì cũng dần chuyển sang các nghề khác để sinh sống và tranh đồng hồ thì đứng trước nguy cơ là bị mai một hoàn toàn. Rất may là nhờ những người yêu tranh như dòng họ của cụ Nguyễn Hữu Sam hay là cụ Nguyễn Đăng Chế cùng với sự hỗ trợ từ chính quyền địa phương thì chúng ta vẫn được thấy tranh đồng hồ tiếp tục có người nối nghề như ngày nay. Xem đến đây thì chắc hẳn là bạn cũng đoán ra nhân vật trung tâm của câu chuyện ngày hôm nay rồi đúng không? Đó chính là cụ Nguyễn Đăng Chế. Năm nay cụ Chế đã gần 90 tuổi rồi và gần như dành cả cuộc đời, sự nghiệp của mình để bảo tồn, phát triển nghề tranh đồng hồ. Lát nữa thì chúng ta sẽ có một cuộc trò chuyện hết sức thú vị với cụ. Còn trước hết thì hãy cùng mình tìm hiểu về tranh đồng hồ đã nhé. Dòng tranh nổi bật và được biết đến nhiều nhất của tranh đồng hồ đó chính là dòng tranh in từ ván khắc gỗ. Có nghĩa là bức tranh mà bạn đang nhìn thấy ở đây không phải là được trực tiếp vẽ lên giấy mà là được in lên. Quá trình tạo một bức tranh đồng hồ như thế này thì có thể chia làm 4 bước, bao gồm có sáng tác mẫu, khắc ván, chuẩn bị nguyên liệu và in tranh. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu từng quy trình để thấy được điểm đặc biệt của dòng tranh này nhé. Đầu tiên là quá trình sáng tác mẫu. Mẫu ở đây là một bức tranh gốc được vẽ trên giấy cho các nghệ nhân khắc gỗ sử dụng để khắc. Và đây có thể gọi là công đoạn khó và đòi hỏi trình độ cao của người nghệ nhân. Họ cần phải là những con người sâu sắc, giàu trải nghiệm, am hiểu rộng về cả văn hóa, lịch sử, đồng thời là cũng cần tinh tế và có khiếu thẩm mỹ để gửi gắm được những lời hay, ý đẹp, những triết lý cuộc sống một cách ý nhị trong từng nét vẽ trong bức tranh của mình. Nhưng mà cũng đồng thời là cần giữ được sự dung dị, gần gũi, tươi sáng, phù hợp với đặc điểm là dòng tranh Tết dành cho quần chúng nhân dân. Chủ đề tranh thì cực kỳ là đa dạng, từ những điều bình thường, giản dị cho tới những điều thiêng liêng, cao quý. Tuy nhiên thì về cơ bản có thể chia làm 5 chủ đề, điển hình như là tranh thờ, tranh chúc tụng, tranh lịch sử, tranh truyện, tranh bộ và tranh sinh hoạt. Tựu chung thì những bức tranh này đều mang theo ước mơ ngàn đời của người dân lao động về một cuộc sống gia đình thuận hòa, ấm no, hạnh phúc và một xã hội công bằng, tốt đẹp. Lát nữa thì chúng ta sẽ khám phá một vài bức tranh tiêu biểu để hiểu rõ hơn nhé. Và mọi người có thắc mắc là tại sao tranh đồng hồ lại thường là không có tên tác giả không? Theo mình tìm hiểu, sở dĩ là vậy vì ngày xưa các nghệ nhân sau khi sáng tác thì hay treo tranh lên để mọi người cùng xem, góp ý. Và các mẫu tranh mới sau khi mà làm ra bán chạy thì các nhà là cũng hay xin nhau rồi điều chỉnh lại một chút cho khác với nguyên mẫu. Nên là nhiều khi là ta sẽ thấy một tranh mà có nhiều dị bản là vậy. Nhưng đó cũng là ngày xưa thôi, còn các nghệ nhân tranh bây giờ thì đã có ý thức về vấn đề là bản quyền hơn rồi, cho nên là chúng ta sẽ dễ dàng tìm thấy tác giả các bức tranh đồng hồ sáng tác ở giai đoạn hiện đại. Sau khi hoàn thiện tranh thì sẽ tới bước thứ hai là khắc mẫu. Ván khắc mẫu thì phải là một tấm gỗ phẳng và có hai loại ván, ván để in nét và ván để in màu. Có nghĩa là một bức tranh như thế này, bao nhiêu màu thì phải tương ứng với từng ấy ván khắc. Ván in nét sẽ thường được dùng là loại gỗ thị, gỗ mực với đặc tính là cứng, chịu lực tốt để tạo nét đanh, dùng được bền lâu. Còn các loại gỗ như là gỗ vàng tâm hay là gỗ rổi với đặc tính là chất gỗ xốp, dễ ăn màu thì sẽ được dùng để làm ván in màu. Về quy trình khắc mẫu thì bức tranh mẫu đầu tiên sẽ được vẽ lên một tờ giấy gió mỏng, sau đó là dán úp lên trên bề mặt ván gỗ bằng hồ để cho đường nét của tranh hiện lên trên ván gỗ. Sau đó thì nghệ nhân sẽ khắc hoàn thiện ván nét này trước dựa trên đường nét của bức tranh. Sau khi mà bản nét này đã có rồi thì nghệ nhân sẽ in bản nét này lên trên giấy và làm việc với nghệ nhân phụ trách phần màu sắc để lên màu cho tranh. Sau khi đã có phần tranh được lên màu thì các nghệ nhân lại lặp lại quy trình khắc tương tự với phần ván khắc nét này, đó là tiếp tục in tranh lên trên các ván khắc màu và khắc tranh tương ứng với từng màu. Mỗi một bức tranh có bao nhiêu màu thì chúng ta sẽ cần từng ấy ván khắc. Có nghĩa là như mọi người nhìn thấy ở đây, bức tranh gà này thì có các màu bao gồm có màu trắng,
màu đỏ, màu xanh lá cây và màu đen nét thì chúng ta sẽ cần 4 cái ván khắc. Đây là ván khắc màu đỏ, đây là ván khắc màu xanh, đây là ván khắc màu trắng và đây chính là ván nét màu đen. Ở mỗi ván thì đều có thêm 2 đường dọc ở bên trái như thế này được gọi là cữ, và khi in thì chỉ cần đặt chuẩn cữ, các ván màu và ván nét sẽ khớp nhau, tạo ra một bức tranh hoàn chỉnh không bị lệch. Chính là bức tranh như thế này. Quá trình khắc thì đòi hỏi rất cao sự lành nghề và tính kiên nhẫn tỉ mỉ của người thợ để tạo ra được những đường nét mềm mại và tinh xảo, màu sắc hài hòa cho tranh. Và hoàn thành bản khắc thì sẽ thường là mất đến vài ngày cho đến cả tuần, thậm chí là cả tháng lao động với các bản khắc đòi hỏi sự phức tạp. Bởi kỳ công như vậy cho nên các bản khắc gỗ thường được coi là đồ gia bảo truyền từ đời này sang đời khác của các gia đình làm tranh đấy. Sau khi đã có bản khắc gỗ thì phần quan trọng tiếp theo tạo nên cái hồn cốt của tranh Đông Hồ chính là giấy và màu. Hai thứ này của tranh Đông Hồ được thể hiện rất rõ ở 2 câu thơ trong bài thơ Bên kia sông Đuống của nhà thơ Hoàng Cầm. Đó là tranh Đông Hồ gà lợn nét tươi trong, màu dân tộc sáng bừng trên giấy điệp. Giấy để in tranh thì là loại giấy do người dân làng Hồ sáng tạo ra. Và tại sao lại gọi là giấy điệp? Tại vì giấy được làm từ vỏ cây gió, sau đó thì phết thêm một lớp hồ điệp. Đây chính là cây gió này. Và giấy gió nguyên bản thì sẽ là giấy như thế này. Mọi người có thể nhìn thấy là chất giấy khá là mỏng và không hề cứng hay là xốp. Nhưng sau khi được phết với lớp vỏ hồ điệp thì nó sẽ tạo ra một loại giấy mới của riêng người dân làng Đông Hồ, đó chính là giấy điệp. Giấy điệp này được tạo ra cụ thể bằng cách là người ta sẽ mài nhỏ vỏ con điệp ở biển, trộn với hồ nếp, sau đó thì dùng chổi lá thông quét lên tờ giấy, tạo cho giấy độ cứng xốp cùng các đường vân và các mảnh nhỏ óng ánh đặc trưng nếu như mà chúng ta nhìn gần. Có một số tranh có nền màu sắc thì sẽ pha thêm màu vào lớp quét này. Sau đó thì tranh sẽ được phơi khô, xử lý bề mặt và lưu giữ để sử dụng dần. Còn màu để in tranh thì sẽ thường là các màu cơ bản và hoàn toàn được tinh chế từ các nguyên liệu cỏ cây thiên nhiên của Việt Nam. Thường thì sẽ có 4 màu. Ví dụ như là màu đỏ tươi thì lấy từ sỏi son hay là gỗ vang. Màu vàng ấm thì lấy từ hoa hòe. Còn màu xanh thì sẽ lấy từ lá tràm và màu đen thì sẽ từ than lá tre. Kỹ thuật pha màu của tranh Đông Hồ được các nhà nghiên cứu đánh giá rất cao nhờ tạo ra được màu sắc tươi tắn, óng xốp, không bị biến màu dù là sau khi được phơi khô hay là để trong thời gian dài. Nhưng trên thực tế thì tùy vào bức tranh mà các nghệ nhân sẽ phối các màu với nhau hoặc là phối với màu trắng để tạo ra được sắc độ mong muốn. Việc phối trộn này hoàn toàn là dựa trên kinh nghiệm, màu đẹp hay không thì còn do bàn tay vàng của người nghệ nhân nữa. Công đoạn cuối cùng để tạo nên một bức tranh thì đó chính là in tranh. Các màu sẽ được pha với hồ nếp và quấy kỹ tạo thành chất màu quánh dính gọi là thuốc cái để khi in tranh thì dễ ăn màu, giữ màu lâu và chịu được ánh sáng không phai nhạt. Đây là yếu tố quan trọng vì ngày xưa các gia đình mua tranh thường là dán thẳng tranh lên trên vách tường hay cổng nhà, hết năm lại lột bỏ và dùng tranh mới. Theo quy tắc thì màu đỏ luôn là in đầu tiên và màu đen để đi nét thì sẽ luôn là màu in cuối cùng. Thông thường theo quy trình in tranh Đông Hồ thì một ngày sẽ chỉ in được một màu thôi. Và sau khi in thì tranh sẽ được đem phơi khô để ngày hôm sau in tiếp màu mới lên. Như vậy thì một bức tranh có bao nhiêu màu sẽ cần từng ấy ngày làm việc. Kỹ thuật in tranh Đông Hồ thì được gọi là kỹ thuật in úp. Tức là chúng ta sẽ úp tấm ván này sau khi mà đã phủ màu xuống bề mặt tờ giấy. Sau đó thì ngửa tấm ván lên và dùng sơ mướp để xoa đều sao cho màu ngấm đều vào tranh rồi mới gỡ tranh ra. Nghe thì có vẻ đây là việc đơn giản trong cả quy trình làm tranh nhưng mà nó cũng đòi hỏi sự thành thục, khéo léo và tỉ mỉ của người thực hiện. Từ việc là đặt ván xuống, mặt bìa được phết màu sao cho là màu ngấm đều lên trên mặt ván này, rồi đặt khuôn tranh đúng cách sao cho cân đối và chính xác, cho đến khi mà xoa sơ mướp lên mặt giấy đúng lực đều tay để màu không bị loang lổ. Bạn có thể thử tài khéo léo với hoạt động trải nghiệm tự tay in tranh tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Tranh Dân gian Đông Hồ. Tuy nhiên lưu ý là liên hệ đặt lịch trải nghiệm trước khi đến vì đây không phải là hoạt động luôn luôn có sẵn đâu nhé.
Về phong cách thì có thể nói rằng tranh đồng hồ có một sự tương phản rất đặc biệt. Đó là giữa cách biểu hiện tưởng chừng là hồn nhiên, đơn giản và những ẩn ý triết lý sâu sắc ở nội dung của tranh. Nét vẽ của dòng tranh này thì thiên về sự thoải mái, khoáng đạt, không đi vào tiểu tiết và cũng không bị gò ép bởi các quy luật xa gần. Phối cảnh, ánh sáng mà mang tính ước lệ, chú trọng, sống hơn giống. Do đó khi ngắm ta sẽ cảm thấy là có sự bình dị, gần gũi. Tuy nhiên, nội dung tranh lại bao hàm rất nhiều ẩn ý sâu xa trong từng nét vẽ, từng nhân vật. Có lẽ một phần bởi nó được sáng tác bởi những người học cao hiểu rộng. Cụ thể thì chúng ta hãy cùng lắng nghe cụ Nguyễn Đăng Chế giới thiệu về một số bức tranh khắc gỗ tiêu biểu của dòng tranh đồng hồ cho khách tham quan nhé. Năm 47, cụ nhà thơ Hoàng Cầm là người ở đây. Nếu ai học và ai về bên kia sông Đuống thì có câu cụ nói về tranh đồng hồ là tranh đồng hồ gà lợn, nét tươi trong, màu dân tộc sáng bừng trên giấy điệp. Đây là năm 47 cũng có cái bài thơ đã nói về tranh đồng hồ. Thì đây là một cái này, nó có nội dung cái này rất hay. Người ta chăn nuôi, người ta cầu mong nó sinh sôi nảy nở. Nhưng nó mang hai cái ý nghĩa rất hay. Là bên này nó biểu tượng cho cái chuyện hạnh phúc. Một cái con gà mẹ quây quần với 10 con gà con là hạnh phúc. Còn đây là sung túc, nó đủ hay ăn và chóng lớn. Người ta chăn nuôi người ta chỉ cần hai cái này thôi. Thì đây là một cái mà cụ Hoàng Cầm nói tranh đồng hồ. Thì đấy là một cái đặc biệt là nội dung. Còn cái nội dung cái thứ hai là cái đôi tranh này là cũng rất hay. Nói các bác là nếu tranh Tết, ở đây tranh đồng hồ người ta bán vào ngày Tết thì gọi là tranh Tết. Thì bên này có hai cái chữ là gì? Vinh hoa, phú quý. Tức là cầu mong hạnh phúc, may mắn, làm ăn giàu có. Vinh hoa phú quý mà. Nhưng đặc biệt là trong một gia đình không thiếu được hai nhân vật, cháu trai và cháu gái. Đấy, sinh sôi nảy nở, có con trai và chưa con gái thì chưa phải là hạnh phúc. Đấy, rất hay nhé. Cái con gà trống này là biểu tượng cho cái cậu con trai. Còn đây cái cô con gái này nó hiền lành, đạo đức, con vịt. Đấy. Rồi ngày Tết là không gia đình nhà nào bỏ được hai tờ tranh này. Vinh hoa phú quý. Đấy. Đôi tranh thứ hai là đôi tranh này là đôi tranh cũng rất hay này. Đôi tranh nói các cháu là ở nhà quê đấy. Thì các cháu nó đi chân trâu. Thì sẽ gọi là mục đồng chân trâu. Tức là trẻ em nó gọi là mục đồng. Nhưng nó chơi rất văn hóa là gì? Nó lấy cái lá sen này nó che lên đầu để thay cho cái nón. Nó giải cái lá sen này lưng con trâu cho nó sạch. Khi nó ngồi đến lưng con trâu nó thổi ra cái tiếng sáo thì con trâu lại nghếch cái tai lên nghe. Người ta có cái từ người ta gọi rất hay là đàn bầu mà gãy tay trâu. Như một con trâu rất thích âm nhạc. Đấy. Trong này nó có 5 cái chữ là kỳ diệp, là đây là cái lá sen. Kỳ diệp là cái lá sen, cái này là cái sáo. Thanh thanh, tức là khi nó thổi ra âm thanh thì con trâu lại nghếch cái tai lên nghe. Đấy. Nó rất ngây thơ, rất hồn nhiên như thế này. Để tranh dân gian là đồng hồ này, phải nói là trẻ em nó chơi đấy, nhiều văn hóa cái chỗ đấy. Nó chơi nhiều lúc nào nó nghĩ đến cái cách chơi nó rất là vui. Bên này lại rất hay là khi nó đi chân trâu, về buổi chiều nó gặp một cơn giông, gió nó to, nó lấy cái áo tơi này giải lưng con trâu. Cái áo tơi này ngày xưa ở Thanh Hóa mới có chứ, ngoài Bắc không có cái nào, cái bằng cái lá cọ mà. Vâng, lá cọ. Thế thì đây là nó giải cái lưng con trâu, nó nằm ngửa lên, khi nó đánh con trâu nó chạy thì cái diều nó lên cao, nó sướng như màu tướng. Đây là vũ thu phong nhất tướng. Vũ là mưa mà buổi chiều nó gặp một con trâu, gió nó to thì con trâu nó chạy thì diều nó lên cao, nó sướng như ông tướng. Cái này là hay lắm mà đi giờ nhiều người ta thích chơi cái tranh này. Thế còn cái đôi tranh này là đôi tranh các bác thấy đây rất hài này. Ở đây ra cũng thâm lắm đấy. Bên này là tranh vứng dừa, tức là anh trồng trên cây hái hai quả dừa. Ở đây có vẽ hai quả dừa này mang cái nội dung của cái vợ chồng cái sống với nhau nó chung thủy, như là rất hài thế này. Cô vợ ở dưới lại vén cái váy đi, hứng hai quả dừa này, cái cây dừa nó cao độ 7-8 mét mà thả hai quả dừa xuống, cô làm sao cô váy hứng được. Đấy, nó hài cái chỗ đấy. Mà đúng 2 quả thôi ạ? 2 quả thôi đấy, cho nên nó có cái câu rất hay thế này, nói như cái thơ là trong như ngọc, trắng như ngà, tức là ý nói là cái quả dừa nước nó trong và cùi nó trắng. Đây chèo đấy hứng cho vừa lòng nhau, chồng chèo vợ hứng. Đấy. Bên này nói cái câu này rất hay, nói cái anh chàng câu rất hay này. Anh đồ sao khéo hứng hờ, bỏ dừa bên dưới mà lại hái dừa bên trên. Thế thì bên này là cái tranh cánh ghe. Thì đồng hồ nói bao giờ nó đối lập nhau.
bên Thuận ở bên Nghịch thì cái ông này đa thê thì có cái bà vợ hai. Đấy, thế nhưng mà ở đây đồng hồ có cụ vẽ cũng rất thâm đấy. Cái bên này để vẽ cây đa là muốn ám chỉ đến ông già cổ thụ, ông này đa thê. Đa thê, nhiều vợ, đây là bà vợ hai. Đấy. Cho nên đây có hai chữ là đánh ghen. Đấy. Thế thì rất hay thế này, các bác thấy này, cái ông chồng ấy khoác tay vào đây. Ý là như nào? Làm cái bà vợ cả là trông thấy thế này đã điên lên rồi. Đúng chưa? Trông thấy đã điên lên rồi. Mà cái bà này thì rất hay là bà này lại đang có bầu. Mà lại không cần mặc áo hết gì cả. Cầm cái tóc thách cái bà này cắt đi. Là một đấy. Kêu gọi ra để cho bà này đã ghen thì lại càng ghen thêm. Đấy. Thế thì cái ông này mới khôn. Nói một câu thế này rất hay. Đây là tôi đọc nguyên văn này. Thôi nuốt giận làm lành. Chi đừng sinh sự nhục mình nhục ta. Tức là ý nói là thôi tôi đã chót có bà vợ hai rồi. Thì xin mà đừng sinh sự nữa. Nhục cả tôi và nhục cả bà. Xấu chàng của ai đấy? Xấu chàng của ai đấy. Đấy. Thế cho nên là phải nói thế này. Cái thằng bé này con bà vợ cả nó nói một câu rất hay thế này. Mẹ về tắm mát nghỉ ngơi. Tam thanh trụm lại mặc thầy tôi với gì. Ba người cãi nhau chả giải quyết được cái gì cả. Thôi mặc kệ ông ở chỗ đấy. Đặc biệt cái này là cái hay. Cái này là cái nổi tiếng nhất đồng hồ. Nổi tiếng luôn. Cách đây 500 năm ở đây các cụ đã vẽ một cái đám cưới. Mà không vẽ con người mà lại vẽ con vật. Phải nói rất hay, hai cái ý này là hay lắm. Nhà mà có chuột mà nuôi mèo nó dứt khoát mèo nó bắt chuột. đây là muốn nói là gì? Cái quan trên, đây là thường dân, đây là cô dâu và đây là chú rể. Mà cái đám cưới ở đây của ngài Đông Hồ không dùng cái từ song hỷ đâu, ngày xưa người ta gọi là nghênh hôn. Nghênh là vui mà hôn là hôn lễ. Thế thì dâu rể muốn đón được nhau thì cái phần trên là gì? Phải kèn trống mang cá mang chim đến cống cho con mèo này. Và đây trong này nói hai cái chữ là tống lễ, không phải là cống nữa, mang cái này đến tống cho nó. Đấy. Tức là đây là cái chuyện ngày xưa đã có cái hối lộ đây, cái tham nhũng đây. Đấy, tham nhũng chính là ngày xưa là cái này. Và ở đây phải nói thế này, không vẽ con người mà vẽ con vật. Cho nên cái công quan trên ấy, không làm gì được cái ông dân ở Đông Hồ này. Tôi có vẽ ông đâu, tôi vẽ con vật cơ mà. Đúng rồi. 12 con chuột, con này thì không vẽ đuôi. Anh mang này đến anh cống cho nó, chắc gì nó để cho anh sống yên. Anh sợ quá anh cụp nó đuôi đi. Đấy. Nó hài hước cái chỗ này, châm điếm cái chỗ này đây. Phải nói là các ông quan chức thì ngày xưa cũng không làm gì được ông nghệ nhân ở đây. Như mình đã nói thì tranh in bán khắc gỗ chỉ là một trong những dòng tranh Đông Hồ mà thôi. Tranh Đông Hồ còn có cách sáng tác khác, đó là tô màu, vờn màu trên tranh đã được in nét trước hoặc là vẽ tranh trên giấy. Lúc này thì người nghệ nhân sẽ thể hiện tài hoa của mình với cách phân bố màu sao cho hài hòa, hợp lý và thẩm mỹ. Và theo như mình được biết thì hiện tại là rất nhiều người chơi tranh tìm về làng tranh Đông Hồ để đặt hàng các nghệ nhân những bức tranh mà vẽ mới bằng tay hoàn toàn, chứ còn không nhiều người là chuộng dòng tranh khắc gỗ nữa. Tuy nhiên thì chắc chắn là vẫn phải nói rằng dòng tranh khắc gỗ là đại diện của lịch sử hàng trăm năm của tranh Đông Hồ và không thể nào mai một được. Nhưng tranh Đông Hồ đồng thời cũng cần phải thích nghi với đời sống bối cảnh hiện tại để các nghệ nhân có thể thực sự sống được với nghề. Xem đến đây thì chắc hẳn các bạn cũng đã hiểu rõ hơn về tranh Đông Hồ và giá trị độc đáo của dòng tranh này rồi đúng không? Nhưng điều mình tò mò và thấy ý nghĩa hơn cả lại là câu chuyện của người đã gìn giữ và phát triển nghề truyền thống này. Bởi vậy, ở tập sau hãy cùng mình gặp gỡ một người như thế, đó chính là nghệ nhân ưu tú Nguyễn Đăng Chế. Và đừng quên đăng ký kênh nếu bạn cảm thấy nội dung này hữu ích nhé. Mà cái giải thưởng lúc đó cái gì đâu, tiền không có. Thế ạ? Chỉ cho bộ ống chén. Lúc đó mình đã sướng đấy. Thế là 2 lần giải thưởng là 2 bộ ống chén ạ? 2 lần với chén. Hẹn gặp bạn ở video sau.